Rồi giờ mình nói về thực toán DET, 3DET và AS ha, rồi thực toán siêu và thực toán RC. Ở đây là những toán liên quan tới việc mã hóa thôi. Rồi mã hóa. Rồi thì hiện tại ở đây á thì mình có hai cái thực toán mã hóa, đó là thực toán mã hóa đối xứng và thực toán mã hóa gì bạn? Bất đối xứng, phải không? Rồi thì đối với thực toán mã hóa đối xứng thì nó chỉ dùng một key thôi, một cái key chung. Cái key đó vừa mã và vừa gì bạn? Vừa giải mã luôn cái gì? Còn nhớ không? Thực toán mã hóa đối xứng là dùng một key gì? Một key để mã và cũng cái key đó người ta dùng để giải luôn cái gì? Nhưng mà đối với thực toán gì bạn? Đối với thực toán bất đối xứng thì nó dùng hai key khác nhau, phải không bạn? Một key mã và một key gì? Một key giải ha. Rồi. Và đối với thực toán mã hóa đối xứng thì thường là nó chỉ cho mình cái key len là trong khoảng từ 80 bit tới như bạn 256 bit. Còn đối với cái thằng mã hóa bất đối xứng á, thì nó có thể từ 512 tới 4096 bit gì. Bữa hổm nhớ là khi bạn chạy cái lệnh mà mình làm SSH á, là nó kêu mình nhập một cái bit vô, không bạn? Thì thường mình nhập vô 1024 gì. Còn nhớ lúc thực hành làm chuyện đó không? Chạy SSH phát sinh cái tự nhiên gõ 1024 thì đó là mình gõ cái không gian khóa đó. Thì mình gõ 1024 nghĩa là mình đang xài toán này gì không bạn? Phải không? Tức là mình gõ nó lớn hơn 512 chút xíu, và có thể sau này mình thể gõ tới 4096 bit cũng được luôn. Đối với toán mã hóa đối xứng thì bắt buộc bạn phải share key ha, do nó dùng chung một key. Phải không? Key mã key giải giống nhau, đó là mình mã bằng key nào thì cái thằng muốn giải được mình phải share cái key cho nó thì nó mới giải được. Còn đối với toán mã hóa bất đối xứng như này thì mình không chia sẻ key được ha. Không bạn? Vì nó sẽ có hai cái key khác nhau, một key mã và một key giải khác nhau. Do đó là mình không có share key được. Rồi, đối với thực toán này thì nó khá nhanh không bạn? Phải không? Khá nhanh là tại sao? Vì nó sử dụng những cái toán học để mã hóa đơn giản. Phải không? Nhưng mà đối với cái thực toán này thì rất phức tạp không bạn? Cái thực toán mã hóa nó rất là phức tạp. Đó, cái việc giải mã nó cũng sẽ rất là khó. Rồi, thì đối với thực toán mã hóa đối xứng thì mình sẽ có những toán nào? Đối với thực toán mã hóa đối xứng thì mình sẽ có những toán như là DET, 3DET, AS, IDEA, RC2 hoặc C4, C6, C5 hoặc là Logic ha. Còn với thực toán mã hóa bất đối xứng thì mình có những toán như là RSA, Gamma, Elbit, Core, DH. Nhưng mà thường mình xài gì bạn? Thường mình xài là RSA ha. Rồi symmetric và unsymmetric thì đối với thực toán mã hóa đối xứng là symmetric nha, còn asymmetric là mã hóa bất đối xứng. Thì đối với mã hóa đối xứng là dữ liệu của mình là ban đầu là 1000 đô, enzip một cái là mã hóa, bỏ thêm cái key bí mật vô thì ra gì bạn? Ra cipher text phải không? Nhưng muốn giải mã được cái cipher text này thì mình phải dùng decrypt và mình phải nhét đúng cái key mà lúc nó mã chỗ này nè, lúc nó enzip nó mã nó kèm theo cái key này thì bạn phải có đúng cái key đó bạn bỏ vô, thì bạn decrypt một cái nữa thì nó mới ra là dữ liệu ban đầu. Đó thì vậy là thực toán này là nó phải share key phải không bạn? Thực toán mã hóa đối xứng này bắt buộc phải share key, tức là anh bên đây anh mã bằng cái gì thì anh phải cho mình cái key đó, mình nhập vô thì mình mới giải mã được. Rồi còn đối với toán mã hóa bất đối xứng thì dữ liệu ban đầu của mình là 1000 đô, mình dùng một cái hàm enzip, mình enzip cái kèm theo một cái key bí mật vô thì nó sẽ ra cipher text ha. Nhìn đây không biết là 1000 đô ha. Qua đây không bạn, decrypt lại cái, nhưng mà để decrypt được thì mình phải nhét một cái key bí mật vô nữa, nhưng mà cái key này khác với cái key mã nha, key này khác với mã, nhét vô thì ra được cái dữ liệu ban đầu. Vậy đối với thực toán mã hóa bất đối xứng thì sẽ dùng hai key khác nhau, một key mã và một key gì? Một key giải. Vậy đối với thực toán này thì nó sẽ an toàn hơn không bạn? Vì key mã key giải thì sao? Khác nhau, phải không? Còn thực toán này mình muốn giải được thì mình phải truyền cái key cho người ta phải không bạn? Vậy trong lúc truyền key qua cho cái người này để họ nạp key vô thì có khả năng là cái key này lúc truyền đi mình bị bắt cái key này thì người ta sẽ biết được cái khóa của mình thì không an toàn phải không bạn? Phải không? Còn đối với này thì mình có sợ lộ khóa không? Đối với này mình có sợ lộ khóa không bạn? Không, vì cái key này mình giữ mà, phải không bạn? Bây giờ mình muốn mã hóa dữ liệu với cái đối tác của mình thì mình sẽ gửi key qua hay là nó gửi key qua cho mình? Mình muốn mã hóa dữ liệu của mình với cái đối tác của mình đó thì ai sẽ là người phát sinh key? Mình phát sinh key. Vậy mình lấy cái key của mình mã hóa, mình gửi cho thằng kia lấy key đâu giải?
vậy phải truyền key qua cho nó để nó giải hả? Vậy cuối cùng đâu có bảo mật nữa. Mà thằng đối tác nó phải đưa cho mình, nó phát sinh một cặp key nhưng mà nó đưa cho mình cái key public để mình mã với dữ liệu mình. Vậy khi truyền đi có nào bắt thì sao không? Đâu sao, vì cái key giải là do chính thằng đó nó đang giữ mà. Vậy lúc truyền đi có bị mất dữ liệu cũng đâu sao đâu. Vì key giải chỉ có thằng nó tạo ra, nó gửi qua cho mình, nó gửi chỉ một key thôi mà, còn key nó giữ mà. Vậy khi mình gửi qua nó dùng ra mình key nó giải lại không bạn? Mình hình dung không? Những cái con virus mã hóa bây giờ là nó làm theo kiểu vậy. Tức là nó phát sinh hai key nha. Một cái key nó nhét vô một cái file chương trình, bạn chạy cái file chương trình lên thì nó mở cái key lên, nó mã hóa dữ liệu toàn bộ máy của bạn. Nó đòi tiền chuộc, trả tôi mấy ngàn đô á. Không trả thì sao? Không gửi key. Tức là nó còn một cái key bí mật của nó nữa. Anh nhớ chưa? Bạn trả thì nó mới gửi cái key đó qua cho bạn, bạn nạp vô. Tức là bạn nạp cái key này vô nè, thì lúc đó dữ liệu bạn mới giải lại được. Anh nhớ chưa? Nó đâu gửi mình hai key đâu, nó gửi mình một key nhưng mà cái key đó nó nhét vô cái con virus á, nó nhét vô trong chương trình mình chạy cái nó chạy cái chương trình lên. Vậy cái key đó nó nạp vô cái file chương trình của mình, những cái file trên máy tính mình thì file máy tính mình bị mã hóa không bạn? Phải không? Nhưng muốn giải mã thì sao? Trả tiền chuộc đi, tôi gửi key qua cho, tôi gửi cái key bí mật tôi qua, anh nạp vô lại thì anh giải ra được. Còn không thì sao? Chịu. Do đó là những cái con virus mã hóa dữ liệu giờ á, là người ta rất là sợ nha. Vì cái con virus mã hóa dữ liệu này nó đang xài tính toán gì bạn? Nó đang xài tính toán gì? Asymmetric. Mà asymmetric là nãy là bao nhiêu bit? 4096 bit. Có nghĩa là 2 mũ 4096 bit, mất bao nhiêu năm để giải mã? Hồi nãy mới có 60 bit là mất nhiêu năm bạn? Mất nhiêu năm? Đây nè, 128 bit là bạn mất nhiêu năm? 30 năm. Bây giờ tới 4.000 mấy bit, mất nhiêu năm mới giải mã được. Do đó là các bạn hỏi máy em bị nhiễm virus mã hóa dữ liệu, cứu được không? Giải mã được không? Chịu. Không giải được, trả tiền chuộc. Còn không trả, chịu. Thậm chí những cái công ty viết phần mềm bây giờ không có phần mềm nào mà nó giải mã được, nó chỉ chặn trước khi con virus nó chạy lên thôi. Còn virus nó đã mã hóa bạn rồi là bạn không có cách nào bạn giải được ha. Nếu mà bạn đã bị virus mà bạn đã chạy rồi thì phần mềm nó phát hiện có virus nó ngăn lại, nó không cho chạy nha. Còn nếu bạn đã chạy rồi bạn mới cài virus vô mà máy bạn đã bị mã hóa rồi là không có nào giải được nha. Vì giờ để giải được một độ dài mà nó tới 4096 bit thì cái công việc rất là phức tạp. Thay vì người ta đầu tư cho cái việc giải mã thì rất là tốn kém không bạn? Bây giờ người ta chỉ viết một cái phần mềm, người ta ngăn chặn cái việc anh đừng cho nó chạy con virus thôi, nó khóa lại không cho chạy. Còn khi đã chạy rồi là chịu, không có giải được. Muốn giải được cũng rất là tốn kém không bạn? Phải không? Bạn phải sử dụng một cái máy siêu máy tính gì đó, một giây bạn phải giải mã bao nhiêu cái key đó thì bạn mới dò ra được cái key nó mã là key gì. Do đó là đừng có hy vọng gì mà giải mã được ha. Nếu mà mình đã bị cái tính toán này rồi thì rất là khó. Chỉ có nước là gì bạn? Phải trả tiền cho nó để nó cho mình cái key mình nạp vô. Trong 2 mũ 4006 key nó có một cái key mà gõ đi vô là đúng. Còn bạn không cho cái key, bạn cứ gõ đi, bạn gõ 2 mũ 4096. Có giờ bạn gõ bao nhiêu tỷ key á thì nó mới trúng được cái. Phải không? Giờ tôi quăng một cái kim xuống biển, tôi không nói đâu á. Giờ không nói ở biển Việt Nam hay biển thế giới, biển nào không biết. Bạn đi tìm cái key đó. Ha? Giờ bạn tìm bao nhiêu năm bạn mới ra được cái kim đó. Phải không? Nó phải dễ đâu. Do đó là nếu mà nó mã hóa kiểu này là sao bạn? Là cái việc giải của mình nó có không? Rất là khó khăn chứ không phải đơn giản ha. Và nói chung là thua chứ không phải đơn giản ha. Rồi, nhưng mà với những cái siêu máy tính là khác nha. Có những cái máy mà nó chuyên giải mã thì nó giải rất là nhanh. Thì dĩ nhiên có cái này thì dĩ nhiên người ta phải chế ra những cái siêu máy tính để làm gì bạn? Để giải mã vậy, để chuyên trị mấy này chứ. Nhưng mà dĩ nhiên là những người có tiền, những cái quốc gia có tiền thì người ta mới làm chuyện đó, hoặc là phục vụ cho cái công việc về khoa học không bạn? Thì nó phải có những cái máy đó ha. Rồi thì đối với thực toán DET thì nó mã hóa là nhiêu bit bạn? 56 bit. Nhưng mà 3 DET là nhiêu? Lên tới 100 mấy? 168 bit ha. Còn AS thì lên tới 256 bit. Còn thực toán siêu thì 160 bit. Còn những thực toán RC thì tùy version 2 thì nó 64 bit, nhưng mà version 4 là nó lên tới 260 bit. Version 5 là lên tới 2040 bit, còn version 6 thì nó khoảng 260 bit. Mã hóa thì nó có nhiều cách mã. Một là người ta mã hóa 64 bit, tức là dữ liệu của bạn nó mã hóa mỗi lần là 64 bit. Tức là cứ 64 bit nó mã một lần, 64 bit nó mã một lần rồi nó truyền đi, cứ 64 bit nó mã hóa một lần nó truyền đi. Hoặc là dữ liệu của mình nó mã hóa theo dạng luồn, có nghĩa là dữ liệu của mình chạy tới đâu nó mã tới đó. Thì nó có hai cách là nó mã hóa từng bit. Tức là
truyền tới đâu mã tới đó, hoặc là mã lần 64 bit truyền đi 64 bit, mã 64 bit. Vậy đối với những thực toán như là DES, 3DES, AES thì cái thực toán nào an toàn hơn bạn? DES thì giờ ta không còn xài nữa, bây giờ nó đã thay thế bằng 3DES rồi, vì 3DES an toàn hơn ha, phải không? Thì đối với thực toán DES thì có khả năng bị rút phọt có nghĩa là tấn công dạng dò mật mã đó. Nhưng mà 3DES thì sao bạn? 3DES thì nó phải chống được cái tấn công dạng rút phọt ha, với là AES tức là dạng dò pass đó. Rồi ví dụ đối với một cái thực toán DES nãy là đó là thực toán mã hóa dữ liệu dạng cơ bản, thì nó ra đời năm 1976, cũng gần đây thôi phải không? Rồi đây là thực toán mã hóa gì? Đối xứng. Độ dài kia là nhiêu bit bạn? 56 bit. Tốc độ mã hóa trung bình. Thời gian rắc là bao nhiêu ngày bạn? Không phải là không giải được mà phải có gì bạn? Phải có những cái siêu máy tính mạnh, phải không? Thì cái thời gian giải nó bạn thấy là nó mất 6,4 ngày để giải được. Mới cái độ dài là nhiêu kỳ thôi bạn? 250 kỳ thôi nha. Đối với mã hóa DES thì hồi nãy đơn giản phải không bạn? Nhưng mà 3DES thì nó phức tạp hơn. Đối với 3DES thì nó là triple data standard, có nghĩa là nó mã hóa mấy lần bạn? Mã hóa mấy lần? Triple là mấy? 3 lần. Rồi nó ra 577 ha. Thực toán mã hóa này cũng là đối xứng không bạn? Và nó lên tới nhiêu bit bạn? 168 bit ha. Và mình phải mất bao nhiêu năm để rắc bạn? Với công nghệ hiện tại bây giờ mình phải mất là 4,6 billion year để mình phải giải mã được toán mà nó mã hóa bằng kỹ thuật 3DES. 4,6 billion year là nhiêu năm? 4,6 tỷ năm không? Bạn mất bao nhiêu năm để bạn giải được một cái dữ liệu mà nó mã hóa bằng 3DES? Đó, người ta tính toán với công nghệ hiện tại là phải mất nhiêu đó năm á để mình giải được ha. Vậy đó không phải là dễ giải phải không bạn? Rồi, nhưng mà với siêu máy tính thì sao bạn? Một giây nó giải được bao nhiêu triệu tỷ phép tính giây? Bao nhiêu đây nó giải nhanh không bạn? Rồi, đối với thực toán AES á, thì nó là toán mã hóa nâng cao ha, thì nó ra đời khoảng năm 2001. Nó là thực toán mã hóa gì bạn? Đối xứng, và nó có thể mã hóa lên tới nhiêu bit bạn? 256 bit. Thực toán này mã hóa tốc độ rất là cao và phải mất bao nhiêu năm để rắc được nó bạn? 149 trillion year là nhiêu năm? Nghìn tỷ không? Vậy mất 149.000 tỷ năm mới giải mã được. Mới có 256 bit thôi đó. Giả sử đây máy tính mà mình giải mã 256 kỳ trên giây nha, tức là một giây mình giải mã 256 kỳ, thì với cái độ dài 2 mũ 260 đó thì mình phải mất bao nhiêu đó năm á, tức là một giây mình chỉ giải được có 260 kỳ đó, tức là mình tìm được là 256 giá trị á. Mà mình muốn tìm được là 2 mũ 256 thì bạn phải mất bao nhiêu đó năm bạn mới tìm ra được hết 2 mũ 256 cái giá trị. Một giây mình tìm được có 250 giá trị nha, mà 2 mũ 256 là bạn nhân lên nó rất là lớn, nhìn chưa? Một giây nạp vô 260 kỳ, giây nạp vô 260 kỳ gì? Cứ giây nạp vô 260 kỳ, tìm ra đúng một kỳ trong 2 mũ 260, mất 149.000 tỷ năm ha mới tìm ra được một cái giá trị trong cái tổ hợp 2 mũ 260. Nhưng mà với một cái siêu máy tính thì khác một giây nó giải mã là cả sao? Cả triệu tỷ khóa trên giây không bạn? Thì lúc đó có thể là nó giải mã khoảng chừng phút là xong không bạn? Hiểu không? Vì cái này nó xài thực toán mà, nhưng mà phải có những cái máy mà nó tính toán nhanh ha. Do giờ là những cái nước người ta đua nhau, người ta tạo ra những cái máy tính mà tốc độ nó sao bạn? Nó cực nhanh phải không? Rồi thì toán AES này thì nó là 256 bit ha.